Nếu hỏi 100 người trên thế giới rằng nghĩ đến sushi bạn nhớ ngay đến món gì, nhiều người sẽ lập tức trả lời đó là sushi cá hồi và cả sashimi cá hồi. Miếng cá màu cam bóng đẹp đặt trên nắm cơm trắng hay là đặt nguyên không đã trở thành hình ảnh quen thuộc đến mức nhiều người nghĩ rằng người Nhật đã ăn món này từ hàng trăm năm trước. Nhưng sự thật lại khiến rất nhiều người phải bất ngờ. Trước những năm 1980, phần lớn người Nhật gần như không ăn cá hồi sống. Nếu quay về Tokyo trước những năm 1980, bước vào một quán sushi nổi tiếng, rồi gọi một phần sushi cá hồi, khả năng rất cao là đầu bếp sẽ từ chối, không phải vì hết cá, mà vì họ không xem cá hồi là loại cá để ăn sống. Vì sao một đất nước nổi tiếng nhất thế giới về ăn cá sống đã từng không ăn cá hồi sống? Có phải người Nhật sợ cá hồi? Có phải ngày đó chưa có sushi? Hay là do sợ phóng xạ? Câu trả lời là không phải. Thực ra lý do nằm ở một thứ nhỏ hơn rất nhiều nhưng lại đáng sợ, đó là ký sinh trùng. Đặc biệt chuyện này đã xảy ra rất lâu trước khi xảy ra sự cố nhà máy điện hạt nhân Fukushima, sự cố phóng xạ nổi tiếng vào năm 2011. Thực tế sau sự cố Fukushima, Nhật Bản còn siết chặt việc kiểm tra phóng xạ đối với hải sản hơn bao giờ hết. Các loại cá đánh bắt ở những khu vực có nguy cơ đều được lấy mẫu, xét nghiệm và chỉ được đưa ra thị trường khi đáp ứng tiêu chuẩn an toàn. Nói cách khác, nếu hỏi vì sao người Nhật từng không dám ăn cá hồi sống, thì câu trả lời đúng là họ lo ngại ký sinh trùng, chứ hoàn toàn không phải vì phóng xạ hay là hạt nhân gì cả. Vậy ký sinh trùng là như thế nào? Và tại sao cột mốc những năm 1980 lại thay đổi người Nhật? Thì chúng ta phải biết rằng người Nhật ăn cá sống từ rất lâu, nhưng không phải con cá nào cũng được ăn sống. Nhiều người có một hiểu lầm rất phổ biến rằng họ nghĩ rằng người Nhật hễ bắt được con cá nào sống cũng có thể thái ra và chén luôn. Thực tế không phải là như vậy. Người Nhật nổi tiếng vì rất kỹ tính trong chuyện ăn uống. Họ không ăn cá sống theo kiểu liều. Ngược lại, họ chỉ ăn những loại hải sản mà kinh nghiệm hàng trăm năm cho thấy là tương đối an toàn nếu được xử lý đúng cách. Nhật Bản là một quốc đảo được bao quanh bởi biển. Đường bờ biển dài gần 30.000 km cùng hai dòng hải lưu lớn gặp nhau, tạo nên một trong những ngư trường giàu có nhất trên thế giới. Từ hàng nghìn năm trước, cá đã là nguồn thực phẩm quan trọng của người Nhật. Trong nhiều thời kỳ, do ảnh hưởng của Phật giáo, người Nhật còn hạn chế ăn thịt gia súc. Vì thế, cá càng trở thành món ăn quen thuộc trong mỗi gia đình. Theo thời gian, họ phát triển nghệ thuật sashimi và sushi. Nhưng điều thú vị là người Nhật không chỉ học cách cắt cá cho đẹp, họ còn học cách phân biệt loại cá nào nên ăn sống, loại nào phải nướng, loại nào phải muối, loại nào phải hấp. Những kiến thức ấy đến từ thực tế và hàng trăm năm kinh nghiệm. Qua rất nhiều thế hệ, người Nhật phát hiện ra rằng có những loại cá nếu ăn sống sẽ khiến con người ta đau bụng dữ dội, nôn mửa, thậm chí nguy hiểm đến tính mạng. Họ không hiểu nguyên nhân là gì, bởi vì ngày đó làm gì có kính hiển vi, cũng chưa ai biết đến ký sinh trùng, nhưng họ biết kết quả. Và thế là họ hình thành một nguyên tắc rất đơn giản. Con nào an toàn thì ăn sống, con nào không an toàn thì phải được nấu chín. Đó là lý do vì sao không phải tất cả cá ở Nhật đều được đưa lên bàn làm sushi và sashimi, trong đó có cá hồi. Cá hồi đã không được người Nhật ăn sống trước những năm 1980, phải chăng hồi xưa họ chưa có cá hồi? Hoàn toàn sai. Thực tế, vùng Hokkaido và miền Bắc Nhật Bản từ lâu đã nổi tiếng với những đàn cá hồi khổng lồ. Cứ đến mùa thu, hàng triệu con cá hồi lại từ ngoài biển bơi ngược vào các dòng sông để sinh sản. Đây là hình ảnh quen thuộc trong văn hóa Nhật Bản từ hàng trăm năm trước. Người dân đánh bắt cá hồi rất nhiều, họ ăn cá hồi quanh năm nhưng gần như không ai ăn sống. Cá hồi thường được nướng trên than hoặc được ướp muối rồi đem nướng, hoặc nấu lẩu hoặc hấp. Thậm chí một bữa sáng truyền thống của người Nhật suốt nhiều thế hệ thường có cơm trắng, súp miso và một khúc cá hồi nướng. Điều này chứng minh rằng người Nhật không hề ghét cá hồi, ngược lại họ rất thích ăn cá hồi, chỉ có điều họ không thích ăn khi nó còn sống. Vậy điều gì khiến cá hồi trở thành ngoại lệ? Câu trả lời nằm ở chính cuộc đời của loài cá này. Cá hồi có một cuộc đời rất đặc biệt. Hầu hết các loài cá dùng làm sashimi như cá ngừ đều sống gần như cả đời ngoài biển, còn cá hồi thì khác. Nó sinh ra ở sông, sau đó bơi ra biển để trưởng thành, rồi nhiều năm sau lại quay lại đúng con sông cũ để sinh sản. Đây là một trong những hành trình kỳ diệu nhất của tự nhiên. Có những con cá hồi phải bơi hàng nghìn km, vượt sóng lớn, vượt thác dữ, thậm chí nhảy cao hơn 2 mét để vượt gành đá. Sau khi sinh sản xong, phần lớn cá hồi tự nhiên đều sẽ chết. Vòng đời ấy khiến cá hồi phải đi qua rất nhiều môi trường khác nhau. Từ nước ngọt, ra nước mặn, rồi trở về nước ngọt. Chính điều này làm tăng nguy cơ tiếp xúc với rất nhiều loài ký sinh trùng. Nếu vĩ đại dương giống như con đường cao tốc, thì những con sông giống như những bến xe đông đúc. Ở đó có vô số sinh vật cùng tồn tại. Cá, chim, hải cẩu, động vật có vú, có những loài giáp xác, có vô số sinh vật nhỏ mà mắt thường không nhìn thấy. Mỗi lần cá hồi đi ngang qua những môi trường ấy, nguy cơ nhiễm ký sinh trùng lại tăng lên, và đó mới là điều khiến người Nhật lo ngại nhất. Ngày nay, nhờ khoa học hiện đại, chúng ta đã biết rõ nguyên nhân. Một trong những loài ký sinh trùng nổi tiếng nhất sống trong nhiều loài cá biển được gọi là Anisakis. Đây là một loài giun nhỏ tròn màu trắng.
Khi còn nằm trong thịt cá, nó cuộn tròn như một sợi chỉ nhỏ. Nếu ăn phải cá sống chưa được xử lý đúng cách, ấu trùng này có thể chui vào thành dạ dày hoặc ruột. Nó không sinh sản trong cơ thể người, nhưng chỉ riêng việc bám vào thành dạ dày cũng đủ gây ra những cơn đau dữ dội. Có người đau đến mức phải nhập viện cấp cứu, có người bị nôn liên tục, có người phải nội soi để gắp con giun ra khỏi dạ dày. Ngày nay Nhật Bản vẫn ghi nhận hàng trăm đến hàng nghìn ca nhiễm cái loại anisakis này mỗi năm. Dù tiêu chuẩn an toàn thực phẩm của nước này thuộc vào hàng nghiêm ngặt nhất trên thế giới. Điều đó cho thấy người Nhật ngày xưa lo sợ là hoàn toàn có cơ sở. Nhưng có một cột mốc khiến người Nhật thay đổi và họ chuyển sang ăn cá hồi sống. Sau nhiều thế kỷ, người Nhật không thay đổi quan điểm chỉ vì ai đó nói rằng cá hồi sống ngon lắm. Điều khiến họ thay đổi là ngành công nghệ nuôi cá hồi hiện đại. Đầu những năm 1980, ở Na Uy, một đất nước rất xa Nhật Bản ở tận châu Âu, đã bắt đầu phát triển rất mạnh ngành nuôi cá hồi đại dương. Nhờ những vịnh hẹp, có nước biển sạch và ít ô nhiễm, cá hồi được nuôi trong môi trường được kiểm soát chặt chẽ. Quan trọng nhất, chúng không phải đi săn những loài cá nhỏ, tôm hay sinh vật biển mang ký sinh trùng như cá hồi hoang dã. Thức ăn của cá hồi được sản xuất riêng, quy trình nuôi được giám sát và đàn cá thường xuyên được kiểm tra sức khỏe. Điều này giúp giảm đáng kể nguy cơ nhiễm ký sinh trùng, khác hẳn với những con cá hồi tự nhiên mà người Nhật đã quen thuộc từ hàng trăm năm trước. Lúc này thì Na Uy đứng trước một bài toán khó. Sản lượng cá hồi nuôi tăng lên rất nhanh, lên đến hàng trăm nghìn tấn mỗi năm, trong khi thị trường châu Âu không tiêu thụ hết. Họ cần tìm một thị trường mới, và Nhật Bản, quê hương của sushi và sashimi, trở thành mục tiêu hấp dẫn. Nhưng khi các doanh nghiệp Na Uy mang cá hồi sang giới thiệu, họ liên tục nhận được những cái lắc đầu. Các đầu bếp sushi Nhật Bản đều có chung một suy nghĩ, cá hồi là phải nướng, không phải để ăn sống. Trong mắt họ, vấn đề không nằm ở hương vị, mà ở sự an toàn. Thay vì bỏ cuộc thì chính phủ Na Uy đã cùng ngành thủy sản nước này triển khai một chiến dịch quảng bá kéo dài nhiều năm, thường được gọi là dự án Nhật Bản. Họ không chỉ bán cá mà còn bán niềm tin. Các đầu bếp sushi nổi tiếng của Nhật được mời sang tận Na Uy để tham quan các trang trại nuôi cá, tận mắt chứng kiến quy trình chăm sóc, kiểm soát chất lượng và bảo quản. Các chuyên gia cũng đưa ra nhiều kết quả kiểm nghiệm để chứng minh rằng cá hồi nuôi Đại Tây Dương có nguy cơ nhiễm ký sinh trùng thấp hơn rất nhiều so với cá hồi tự nhiên. Và đây là lần đầu tiên nhiều đầu bếp Nhật Bản nhận ra rằng cá hồi của họ từng biết và cá hồi nuôi hiện đại thực ra là hai câu chuyện hoàn toàn khác nhau. Ban đầu thì việc đưa cá hồi lên bàn sushi diễn ra rất chậm. Không ít đầu bếp truyền thống vẫn phản đối vì cho rằng cá hồi quá béo, không đúng tinh thần của sushi cổ điển. Tuy nhiên một số nhà hàng đã mạnh dạn thử nghiệm. Điều bất ngờ là thực khách, đặc biệt là giới trẻ lại rất thích. Thịt cá hồi mềm, vị béo nhẹ, ít tanh, màu cam bắt mắt và dễ ăn hơn nhiều loại sushi hay là sashimi truyền thống. Dần dần các chuỗi sushi băng chuyền cũng đưa cá hồi vào thực đơn với mức giá phải chăng. Và chỉ sau hơn chục năm, món ăn từng bị xem là không nên tồn tại đã trở thành một trong những loại sushi và sashimi bán chạy bậc nhất tại Nhật Bản. Điều thú vị là đến tận ngày nay, người Nhật vẫn không hề chủ quan với cá hồi sống. Không phải con cá hồi nào cũng có thể làm sashimi hoặc sushi. Cá dùng để ăn sống và được nuôi hoặc đánh bắt theo những chuẩn rất nghiêm ngặt, được bảo lạnh đúng cách và ở nhiều quốc gia phải được cấp đông ở nhiệt độ rất thấp trong một khoảng thời gian nhất định để tiêu diệt ký sinh trùng nếu có. Nói cách khác, người Nhật không thay đổi vì họ bớt cẩn thận mà vì khoa học, công nghệ nuôi trồng thủy sản và quy trình an toàn thực phẩm đã thay đổi hoàn toàn chất lượng của con cá hồi. Chính sự kết hợp giữa khoa học và chiến dịch quảng bá thành công của Na Uy đã biến món sushi cá hồi từ một món ăn gần như không tồn tại trước thập niên 1980 trở thành biểu tượng của ẩm thực Nhật Bản trên khắp thế giới ngày nay. Cảm ơn vì quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ, xin được nói lời chào. Tạm biệt.